Buổi lễ bắt đầu. Ba anh ăn bò, cá, đậu hay ăn đấy các món anh thích ăn gì? Thực phẩm. Lá lốt. Man bê cho anh cái Man ơi.
mình có sáng nha ngon tuyệt vời. Mình sẽ không phải anh nhỉ? Của anh cái này. của em là 300 triệu. Dạ, của anh đúng rồi. Của anh cái đấy đó đúng không? Vâng. Hết rồi ạ, hết rồi, hết rồi. Bán cả 10 nghìn thôi xéo đấy. Mua xéo lẫn nhau á?
Ngô xéo lẫn nhau à? Có chả? 15 à hay 20? 15 nhá. 10.000 xôi thôi. Đậm quá. Một xôi chả này. Mấy hộ tính tiền nhá. 35.000. Tiền trở lại đã. Đây đây đây, anh đã đây cho mình đây người thịt xôi chéo tiếp. Bao nhiêu gì? Ôi thế rồi. Giá quả. Mua bánh đi. Đấy đằng nào?
Chào. Bạn là người Việt đấy, bạn là người ở đâu? Sao đấy? Không lên, không gọi. Rồi nha. Để xe cái đường nhỉ? Hôm nay là mùng 1 thì nha, nó đắt hơn.
Xin mời các cụ đứng lên chỗ 2 chỗ thế này. ba đi. Hai ông phụ đầu. Trân trọng là long trọng tổ chức lễ trọng thể tế thần ông làng Trung Kính Hạ. Sau đây buổi lễ bắt đầu. Ba hồi chiêng trống. cùng vui hưởng được mùa, giàu nghèo cùng vui được như vậy, quả thực là nhờ công ngầm giúp của tiên ông. Vậy kính thỉnh tất cả tiên ông, tiên tổ trong thôn cùng tới chứng giám và hưởng lộc.